GPM Login Global hiện đã chính thức có mặt trên cả Windows và Mac. Dù bạn dùng hệ điều hành nào, giờ đây đều có thể cài đặt và sử dụng một cách ổn định, tối ưu và đồng bộ hơn. Để tải phiên bản mới nhất, mọi người chỉ cần truy cập trực tiếp vào trang chủ GPM Login, sau đó bấm vào mục Download là xong. Rất nhanh và đơn giản. Với những anh em vẫn đang quen dùng bản cũ, bên mình vẫn giữ lại đầy đủ file cài đặt trong thư mục phiên bản cũ để mọi người có thể tải lại bất cứ lúc nào. Đặc biệt, hai phiên bản có thể chạy song song trên cùng một thiết bị, nhưng lưu ý là dữ liệu giữa hai bản hoàn toàn tách biệt. Vì vậy, khi cài bản mới, mọi người nên tạo thư mục lưu profile riêng để tránh nhầm lẫn hoặc ghi đẻ dữ liệu. Còn nếu bạn muốn chuyển dữ liệu từ phiên bản cũ sang phiên bản mới sao cho an toàn và đúng cách, mình sẽ hướng dẫn chi tiết trong video tiếp theo. Nhớ theo dõi để không bỏ lỡ nhé!